theo thì tôi sẽ test cái chức năng để nổ từ xa cho các bạn xem. Lại gần đây một chút. Để nổ từ xa rất đơn giản thôi, ta bấm vào nút NG Start Top. Đây, xe nổ máy, gương mở, đèn sáng và tất nhiên là 4 cửa đều chốt rồi, rất an toàn. Khi mà bạn muốn lên xe thì bạn sẽ ấn mở khóa trên app điện thoại hoặc là trên remote để lên xe để đi. Còn nếu mà hiện tại bây giờ thì chưa muốn lên xe thì thôi, tắt máy như này. Ok, máy xe là tắt. Thì hiện tại hầu như tất cả các dòng Mazda về CX-5, Mazda 3, Mazda 2 thì hiện tại bây giờ là đều có thể dùng được bộ sản phẩm này. Thì anh em muốn tham khảo về bộ sản phẩm này thì liên hệ tới công ty THB chúng tôi nhé. Cảm ơn anh em. Giới thiệu đến anh em bộ về nổ từ xa chiếc xe VinFast Lux A. Bộ sản phẩm này do công ty THB nghiên cứu và phát triển, thì hiện tại đang cắm rắc zin 100% anh em nhé. Sau khi lắp đặt xong thì mình sẽ test các chức năng của bộ đề nổ cho các bạn xem. Thì bộ đề nổ từ xa này nó có những cái chức năng ví dụ như là khóa cửa gập gương lên kính, lại gần thì xe nó sẽ tự mở. Đấy, và để nổ từ xa trên chìa và trên app di động smartphone. Ta có khóa cửa, gương cụp và kính sẽ lên. Đấy. Muốn hạ kính thì ta nhấn giữ nút mở. Sử dụng app di động để điều khiển xe và để nổ từ xa. Khóa xe, để nổ từ xa. Xe đã được nổ máy. Tất nhiên thì lúc xe nổ máy thì các cánh cửa nó sẽ khóa và sẽ có một cái mật khẩu khai nắp cửa này để cho các bạn mở khóa xe rất an toàn. Mình sẽ tắt máy từ xa.